Drone video of making score Trung Quốc, chế tạo phao bài, TE para, viên chủ trực, phương tiện kết hợp giữa drone 4 cánh quạt và phao cứu sinh thực hiện. Khi lực lượng cứu hộ trên bờ phát hiện người gặp nạn đang bơi ngoài biển, họ có thể kích hoạt TE para để nó nhanh chóng bơi cho người bơi rồi đáp xuống mặt nước, biến thành phao cứu sinh. Để bơi có thể sử dụng nó hơn một thiết bị nổi. Nhân viên cứu hộ sau đó sẽ có thời gian để lấy tàu cứu hộ và lái tới vị trí xảy ra sự cố. Luôn người gặp nạn trở lại bờ. TE para cất cánh chỉ với một đoạn ngắn trên bộ điều khiển từ xa. Trong quá trình bay tới nơi chỉ định, drone cũng cung cấp cho người điều khiển tầm nhìn theo thời gian thực bằng camera 720p tích hợp. Sau khi người gặp nạn được cứu và không cần dựa vào drone để nổi, người điều khiển chỉ cần bấm nút để nó tự động bay trở lại vị trí cất cánh theo tọa độ GPS. Đáng chú ý, nó có khả năng cất cánh ngay trên mặt nước. TE para có thể hỗ trợ hai người lớn nổi trên mặt nước, có phạm vi liên lạc 1,1 km, tốc độ tối đa 47 km/h. Và thời gian hoạt động hơn 10 phút trong một lần sạc pin. Suy sinh lịch mẫu drone này nặng chưa đầy 5 kg và có khả năng chống nước tốt theo chuẩn IP68. Điều này đồng nghĩa nó sẽ không hư hại khi bị ngâm ở độ sâu 1 mét trong 30 phút. Khi đáp xuống mặt nước, TE para sẽ tắt các động cơ. Ngoài ra, drone cũng chuẩn bị màn trắng trên cánh quạt để bảo vệ người bơi tốt hơn. Phương tiện này hiện có giá 11.803 USD. Hai xu sạp nhất. Phút số hoàn diệu. Kênh Alex Hot Technology, công nghệ và cuộc sống. Xem nhiều video về công nghệ hiện tại. Xem CHêm nhé các bạn. On a small boat, gently gliding the west in the flood, season filled with love. Out of discovery, fly to the sky, fly cam up high, record every wonderful moment. The wind blows through the fields, the flood season in the west. The birds fly, the sunset falls so abundantly. Each fish swims, the water flows, the west in our hearts, beautiful as a dream. Let's explore the river region with Alex Ho. Action camera, record wonderful